Kính thưa quý vị, cũng Alin thì cũng bỏ đờn đờn hơi lâu lâu mới dập lại, cho nên có những khi vừa đờn vừa hát, có những gì mà hơi quên nhớ cũng quan hỷ dùm tại vì vừa đờn vừa ca nó cũng khó. Bây giờ Alin xin hát tiếp, đó là thì bài Bông Ô Môi của ông Tấn Tài. Kính mời quý vị thưởng thức. Bông ô môi gió cuốn rung đầy trên nhìn mây trời hồi chuông buồn từ xa vắng đưa trong khói sương thiền tái tê hồn ngồi bên bờ nhìn qua lá rơi cơn gió đưa theo nước sông mà buồn trôi bên năm xưa giờ chỉ còn một cội đa già trơ dơ rủ bông gió đông ơi lòng ta đã ớn lạnh sao gió đông thổi mà chỉ cho bông ô môi rủ cánh rụng tơi bời giờ đây sao vắng vàng đâu rồi mây lang thang trôi về vô định sương khói nhạt nhòa qua tấm cũng buồn thôi 10 năm rồi còn chi nữa đâu em ơi mình đã xa nhau mỗi kẻ một con đường tôi giang hồ mỗi gốc phong sương em ở đây chịu 40 mùa khói lửa làm sao quên được khi tôi sang nhà em ăn bát canh mồng tơi với nồi gạo mới rồi chia tay từ giá lên đường em bơi xuồng ba lá tiễn đưa tôi đến tận đầu tay cả hai cùng bỉnh rỉnh nước mắt đôi dòng cứ ràn rụa trào tuôn về đi em phải lo sậy bái nương khoai còn gặp gỡ hẹn thanh bình trở lại dẫu xa cách nhau đầu non hai cuối bãi tôi dái gian trời cho quê hoài bình cánh bèo như mặt nước trôi bồng bềnh trên bốn mặt trường giang rồi một chiều nào tôi chẳng nhớ quê hương về quê cũ tôi thăm láng giềng quen thuộc tôi ngồi với rặng ô môi nhìn cánh hoa rụng rơi trên mặt nước khi ngọn gió tàn đông đang lướt thướt bay
xa mồ âm thanh vang vọng não nề. Mùi hương khói theo gió chiều phảng phất từ một ngôi chùa đổ nát cạnh bờ sông. Trên chiếc thuyền có một ông lão quen quen màu tiết trắng in mái đầu điểm gió. Theo lượng sóng bập bềnh xuôi ngược đang thả đường câu trên mặt nước sông. Về trước nhưng mà số phần nó bà tuốt vô chồng nó chết đi rồi không chỗ tựa nương, nó buồn khổ xin vào chùa quy y thi pháp nhưng khói lửa vô tình không tha nơi Phật tử. Giờ đây nó thành ra một sư nữ tật. Trời u ám sụp sùi cơn gió lạnh cuốn theo từng những cánh non môi. Tiếng chuông đại đồng sao vọng lại xa xôi như tiếng khóc u hoài nức nở. Trước cổng nghi tam quan tôi còn bỡ ngỡ nữa muốn quay về nữa không nỡ dời chân. Tiếng tụng niệm theo gió chiều vọng đến khiến lòng tôi thêm tê tái bâng khuâng. Ô môi rụng cánh đầy sân mấy mùa hoa nở mấy năm đời. Bây giờ kẻ bơ vơ bởi đời và đạo đã ngăn chia hai lối rẽ. Ô môi rụng trắng tơi bời chuồng tắt lâu rồi tôi còn đứng